Gì vậy vào này hả? Bị đẩy à? Bị đẩy à? Mà quay sơ mà đẩy sơ. Cục. Đẩy lên bụng này. Đẩy lên bụng trong đây trong thịt lên trường. Này. Thế còn đẩy mà. Trong đi. Đẩy lên bụng nó bị ớt sưu đi lên chân mấy con. Đây à, đây lên chân đây. Đây ạ. Mẹ em thằng này miệng này man ao đây à tin này vô để ao tiền wow nó cái snap thầm mẹ để đây mày lại lọ để kệ nhá con kệ nhá ở đây tự bằng một ở đây tự bằng một mấy chỗ đây bằng một không bé thằng ta biết tay làm rừng nhỏ ra đây bằng một cái răng lại cái nhì này này chắc rồi nhưng mấy chắc các bạn chắc có này chỗ đây thì đặt lên các bạn cái này chắc đây lớp tốt thế cái này bố cái này bố cái này cái này bắt đầu không cái nước bút thế cái từ đây đây
mình cái say nã đi ao bằng ao đi tam ọt cái say thì ọt đi thì ọt đầy cái say này đây đây mình khai nhanh tia áo này con này này đồng thì đưa vào sang đây mẹ đưa vào sang thân cái này nào em ăn cực kỳ nhá cái này áo sai đây cái này áo cái size này cái này không được như này thấy nhá cái áo này đây này áo chân áo che đây áo cái size áo bánh kê này áo cái này áo này áo đặt rất là không thể